Con xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay, con xin nói về chủ đề bố thí pháp và 22 điều lợi lạc khi thực hành bố thí pháp. Bố thí pháp là gì? Là việc chia sẻ, truyền đạt giáo pháp, tri thức hoặc lời khuyên đạo đức giúp người khác hiểu biết, tu tập và đạt được sự an lạc, giải thoát trong tâm hồn. Đây là một trong 3 loại bố thí trong đạo Phật, gồm bố thí tài là cho đi của cải vật chất, bố thí pháp là chia sẻ giáo pháp, và bố thí vô úy là giúp người khác thoát khỏi sợ hãi. Vì sao bố thí pháp có công đức vô lượng? 1. Giúp người khác phát triển trí tuệ và giải thoát khổ đau. Giáo pháp giúp con người hiểu rõ bản chất cuộc đời, vô thường, khổ, vô ngã, từ đó buông bỏ tham, sân, si và đạt được sự giải thoát. Việc hướng dẫn người khác trên con đường giác ngộ không chỉ giúp họ thoát khỏi đau khổ, mà còn giúp họ đạt được sự bình an và tự tại. Ví dụ, một người đang lo lắng vì mất việc, nếu bạn khuyên họ hiểu rằng mọi sự đều vô thường và hãy cố gắng làm việc tốt hơn trong hiện tại, bạn không chỉ giúp họ bình tâm, mà còn truyền động lực để họ vượt qua khó khăn. Đây là sự bố thí pháp. 2. Không giới hạn như bố thí tài. Bố thí tài có giới hạn vì của cải vật chất là hữu hạn, nhưng bố thí pháp thì không. Kiến thức, trí tuệ và kinh nghiệm có thể được chia sẻ mà không bị mất đi, và càng chia sẻ thì càng phong phú hơn. Ví dụ, bạn dạy người khác cách thiền để giảm stress. Dù bạn hướng dẫn nhiều người, giá trị của phương pháp đó vẫn không giảm. 3. Tác động lâu dài. Công đức từ bố thí tài thường mang lại lợi ích ngắn hạn, giúp no ấm, đủ ăn, nhưng bố thí pháp có thể thay đổi nhận thức và cuộc đời của người khác mãi mãi. Một lời dạy đúng lúc có thể là ánh sáng soi đường, giúp họ thay đổi cuộc đời. Ví dụ, một học sinh bị áp lực thi cử và muốn bỏ học, bạn khuyên họ cố gắng và kể về tầm quan trọng của giáo dục. Sau đó, họ thành công và có cuộc sống tốt hơn. 4. Lan tỏa sự giác ngộ. Khi một người tiếp nhận giáo pháp và thực hành đúng, họ có thể tiếp tục truyền dạy cho người khác. Điều này giống như ngọn đèn thắp sáng nhiều ngọn đèn khác. Công đức không dừng lại ở một chỗ mà lan tỏa rộng lớn. Ví dụ, bạn dạy một người cách sống từ bi và yêu thương. Họ thực hành, sau đó dạy lại cho gia đình, bạn bè, làm thay đổi cộng đồng xung quanh. Phân tích so sánh với các loại bố thí khác. Bố thí tài giúp người ta vượt qua khó khăn nhất thời, nhưng không giúp họ thay đổi tận gốc rễ của vấn đề. Bố thí vô úy giúp giảm sợ hãi, nhưng thường chỉ trong tình huống cụ thể. Bố thí pháp, ngược lại, giải quyết vấn đề ở cấp độ căn bản và lâu dài, dẫn đến sự phát triển trí tuệ, đạo đức và sự bình an. Ví dụ cụ thể: 1. Một nhà sư giảng pháp cho đại chúng về cách buông bỏ sân hận, giúp nhiều người sống hòa thuận hơn. 2. Một giáo viên dạy trẻ nhỏ cách yêu thương và tôn trọng lẫn nhau, thay đổi thái độ của trẻ trong cuộc sống. 3. Bạn chia sẻ một bài kinh, một bài học ý nghĩa hay câu chuyện giúp người khác sống tích cực hơn. Còn nhiều khía cạnh nữa có thể phân tích thêm về giá trị và ý nghĩa của bố thí pháp. 5. Bố thí pháp là sự cho đi vô điều kiện và không gây tổn hại. Bố thí pháp không chỉ là cho đi tri thức, mà còn là sự cho đi một cách vô điều kiện, không mong cầu lợi ích. Đặc biệt, loại bố thí này không gây ra sự lệ thuộc hay tổn thương nào cho người nhận, trái ngược với một số dạng giúp đỡ về tài vật, có thể làm người nhận bị lệ thuộc hoặc sinh tâm tham. Ví dụ, một người giàu có thể cho người nghèo tiền bạc, nhưng nếu người nghèo không được hướng dẫn cách sử dụng số tiền ấy hiệu quả, họ có thể lạm dụng và thậm chí trở nên phụ thuộc. Ngược lại, nếu bạn dạy họ cách tự kiếm sống, bố thí pháp, bạn trao cho họ khả năng tự đứng vững lâu dài. 6. Công đức bố thí pháp không chỉ dành riêng cho người nhận. Người thực hành bố thí pháp cũng nhận được lợi ích trực tiếp. Khi bạn giảng dạy, chia sẻ giáo pháp, bản thân bạn phải học hỏi và thực hành giáo pháp sâu sắc hơn. Việc này giúp chính bạn củng cố niềm tin, tăng trưởng trí tuệ và sự khiêm tốn. Ví dụ, khi một nhà sư giảng giải về lòng từ bi, họ phải hiểu rõ và thực hành từ bi trước. Quá trình chia sẻ không chỉ giúp đỡ người khác, mà còn làm họ tiến bộ hơn trong việc tu tập. 7. Bố thí pháp phù hợp với mọi hoàn cảnh, mọi người. Không như bố thí tài, đòi hỏi bạn phải có của cải vật chất, hay bố thí vô úy, cần bạn có sức mạnh hoặc khả năng bảo vệ. Bố thí pháp chỉ yêu cầu bạn chia sẻ những điều bạn đã biết. Mọi người, bất kể giàu nghèo, đều có thể thực hiện. Ví dụ, một đứa trẻ chia sẻ lời khuyên từ bài học đạo đức với bạn bè là một dạng bố thí pháp. Một người già kể lại những câu chuyện ý nghĩa
từ kinh nghiệm sống cũng là bố thí pháp. 8. Bố thí pháp là nền tảng của sự hòa hợp xã hội. Bố thí pháp không chỉ dừng lại ở phạm vi cá nhân mà còn là cách để xây dựng xã hội tốt đẹp hơn. Khi mọi người cùng chia sẻ tri thức, đạo đức và lòng từ bi, xã hội sẽ giảm bớt mâu thuẫn, hận thù và bất công. Ví dụ, một cộng đồng thường xuyên được nghe giảng pháp về lòng từ bi, sự tha thứ và hòa hợp sẽ ít có những xung đột hơn. Một lớp học nơi giáo viên truyền đạt cả tri thức và giá trị nhân văn sẽ hình thành những cá nhân có trách nhiệm và biết yêu thương. 9. Sự vô hạn của công đức bố thí pháp. Công đức của bố thí pháp không chỉ giới hạn ở hiện tại mà còn có ảnh hưởng đến tương lai, thậm chí vượt qua nhiều đời sống. Người nhận được pháp có thể tiếp tục lan tỏa đến thế hệ sau, tạo thành một chuỗi công đức kéo dài mãi mãi. Ví dụ, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã thuyết pháp hơn 2.500 năm trước. Giáo pháp của Ngài vẫn đang tiếp tục truyền cảm hứng và dẫn dắt hàng triệu người trên thế giới. Công đức từ những lời dạy ấy không bao giờ phai mờ. 10. Tăng trưởng thiện nghiệp và đoạn trừ nghiệp xấu. Khi bố thí pháp, người thực hành cũng đang gieo những hạt giống thiện nghiệp. Họ tích lũy phước báo, tạo điều kiện cho chính mình và người khác thoát khỏi nghiệp xấu. Đây là cách để tiến gần hơn đến sự giác ngộ và giải thoát. Ví dụ, một người từng gây nhiều lỗi lầm nhưng quyết tâm học hỏi và chia sẻ giáo pháp. Nhờ hành động bố thí pháp, họ dần xóa bỏ nghiệp xấu, tích lũy nghiệp lành và đạt được sự thanh tịnh trong tâm. 11. Bố thí pháp giúp tạo mối liên kết sâu sắc. Hành động truyền đạt tri thức, đạo đức không chỉ mang tính chất trao đổi, mà còn tạo nên một mối liên kết tinh thần sâu sắc giữa người cho và người nhận. Đó là sự chia sẻ từ tâm hồn đến tâm hồn, giúp xây dựng lòng tin và sự cảm thông. Ví dụ, khi bạn kể một câu chuyện ý nghĩa, giúp ai đó vượt qua nỗi đau, họ không chỉ biết ơn bạn, mà còn cảm nhận được sự đồng cảm sâu sắc từ bạn. 12. Thực hành bố thí pháp là con đường của Bồ Tát. Theo tư tưởng Đại Thừa, một vị Bồ Tát luôn lấy việc bố thí pháp làm trọng tâm để giúp đỡ chúng sinh đạt được trí tuệ và giải thoát. Đây không chỉ là việc làm từ thiện, mà còn là sứ mệnh cao cả, dẫn dắt chúng sinh ra khỏi luân hồi. Ví dụ, Ngài Quan Thế Âm nguyện dùng trí tuệ và lòng từ bi cứu độ chúng sinh, không phải chỉ bằng việc cho tài vật mà bằng cách hướng dẫn chúng sinh trên con đường giác ngộ. 13. Bố thí pháp là sự thực hành từ bi cao nhất. Từ bi trong đạo Phật không chỉ là sự giúp đỡ khi người khác gặp khó khăn, mà còn là hành động giúp họ tự đứng lên và giải thoát khỏi khổ đau. Bố thí pháp chính là biểu hiện trọn vẹn của lòng từ bi, vì nó không chỉ giúp người khác về mặt cảm xúc hay thể chất, mà còn giúp họ giác ngộ bản chất khổ đau và cách thoát khỏi nó. Ví dụ, khi bạn giảng dạy về phương pháp thiền để làm chủ cảm xúc, bạn không chỉ giúp người đó giảm stress, mà còn giúp họ phát triển khả năng tự giải quyết những vấn đề trong tương lai. 14. Bố thí pháp là phương tiện cứu độ toàn diện. Khác với bố thí tài, chỉ có tác dụng trong một số hoàn cảnh nhất định, bố thí pháp không giới hạn về loại người nhận, tình huống hay thời gian. Nó là phương tiện cứu độ toàn diện, vì bất kỳ ai, ở bất kỳ đâu, cũng có thể tiếp nhận giáo pháp để giải thoát tâm trí. Ví dụ, một người giàu có cũng cần học về sự vô thường để không chấp trước vào tài sản. Một người nghèo cần học về luật nhân quả để hiểu giá trị của sự cố gắng. 15. Bố thí pháp là cách duy trì và lan tỏa giáo pháp. Đức Phật đã dạy rằng giáo pháp chỉ tồn tại khi có người tiếp tục truyền bá và thực hành. Khi bố thí pháp, chúng ta không chỉ giúp người khác, mà còn đóng góp vào việc bảo tồn giáo pháp, giúp giáo pháp không bị mai một trong dòng chảy thời gian. Ví dụ, nếu các thế hệ thầy giáo, giảng sư, nhà nghiên cứu không tiếp tục giảng dạy kinh điển Phật giáo, rất nhiều giá trị đạo đức và tri thức quý báu sẽ bị lãng quên. 16. Bố thí pháp giúp tăng trưởng tâm hoan hỷ. Người thực hành bố thí pháp thường cảm nhận được niềm hoan hỷ, mãn nguyện sâu sắc vì đã làm lợi ích cho người khác. Đồng thời, người nhận pháp cũng cảm nhận được sự an lạc trong tâm hồn khi hiểu rõ những bài học ý nghĩa. Ví dụ, khi bạn kể một câu chuyện về lòng vị tha và người nghe thực sự hiểu, họ cảm thấy hạnh phúc, bạn cũng cảm thấy vui vì đã giúp họ tìm thấy điều tốt đẹp. 17. Bố thí pháp là cách để vượt qua tự ngã. Bố thí pháp yêu cầu người thực hành phải từ bỏ tâm vị kỷ, không xem mình là trung tâm. Đây là cách thực hành buông bỏ ngã chấp, vì người thực hành chỉ tập trung vào lợi ích của người khác mà không bận tâm đến việc mình được lợi ích gì. Ví dụ, một người thầy kiên nhẫn giảng dạy, không mong cầu sự ghi nhận hay đền đáp, chỉ mong học trò thành công. 18.
Bố thí pháp là hành động tạo nghiệp lành vượt thời gian. Khi bạn bố thí pháp, dù chỉ một lời khuyên hay một bài học đơn giản, nó có thể tạo ra sự thay đổi trong tâm thức của người nhận. Những thay đổi này có thể dẫn đến các hành động lành trong tương lai, làm tăng trưởng phước báo không chỉ trong đời này mà còn trong các kiếp sau. Ví dụ, một người trẻ tuổi được nghe giảng về nhân quả và đạo đức, sau đó sống tốt, giúp đỡ người khác. Hành động đó tạo ra chuỗi phản ứng tích cực liên tục, ảnh hưởng đến nhiều thế hệ. 19. Bố thí pháp giúp xây dựng xã hội có trí tuệ và đạo đức. Giáo pháp không chỉ giúp cá nhân thay đổi mà còn góp phần xây dựng một cộng đồng vững mạnh, một xã hội mà mọi người hiểu và thực hành các giá trị như từ bi, trí tuệ và sự hòa hợp sẽ trở nên an lạc và bền vững. Ví dụ, một cộng đồng thường xuyên học hỏi và thực hành giáo lý Phật giáo sẽ có ít bạo lực, tranh chấp hơn so với nơi không chú trọng đạo đức. 20. Bố thí pháp trong đời sống hiện đại. Trong thời đại ngày nay, bố thí pháp không chỉ giới hạn ở việc giảng kinh hay giảng đạo, mà còn có thể diễn ra dưới nhiều hình thức như truyền cảm hứng sống tích cực, chia sẻ những phương pháp làm việc hiệu quả, hoặc dạy những kỹ năng sống lành mạnh. Những hành động này tuy không trực tiếp liên quan đến Phật pháp, nhưng vẫn mang tính chất bố thí pháp vì nó giúp người khác tiến bộ trong nhận thức và cuộc sống. Ví dụ, một nhà huấn luyện kỹ năng sống, dạy người khác cách quản lý cảm xúc, vượt qua áp lực trong công việc. Dù không nhắc đến Phật pháp, nhưng tinh thần giúp người khác phát triển cũng là một hình thức bố thí pháp. 21. Tâm nguyện của người thực hành bố thí pháp. Người thực hành bố thí pháp thường mang tâm nguyện lớn lao là làm lợi ích cho tất cả chúng sinh, không phân biệt người thân hay người lạ, không tính toán người giàu hay người nghèo. Đây chính là tâm Bồ Tát nguyện cứu độ tất cả mà không mong cầu hồi báo. Ví dụ, Ngài Địa Tạng Vương Bồ Tát phát nguyện cứu độ chúng sinh trong địa ngục, không ngại khó khăn hay đau khổ. 22. Sự không giới hạn của bố thí pháp trong thời đại số. Ngày nay, việc bố thí pháp có thể diễn ra qua sách, video, bài viết trên mạng xã hội hay các lớp học trực tuyến. Công nghệ cho phép bố thí pháp tiếp cận đến hàng triệu người cùng lúc, làm tăng thêm giá trị của nó. Ví dụ, một bài giảng trên YouTube của một nhà sư về cách buông bỏ sân hận có thể được hàng triệu người xem và áp dụng, lan tỏa rộng khắp. Tóm lại, bố thí pháp không chỉ là hành động chia sẻ giáo lý, mà còn là sự biểu hiện cao nhất của lòng từ bi, trí tuệ và sự kiên nhẫn. Nó không bị giới hạn bởi thời gian, không gian hay hoàn cảnh, và giá trị của nó vượt xa những gì chúng ta có thể đo lường. Một hành động bố thí pháp, dù nhỏ, cũng có thể tạo ra sự thay đổi lớn lao, không chỉ cho người nhận mà còn cho toàn xã hội. Bố thí pháp không chỉ là một hành động thiện lành mà còn là cách giúp chính bản thân và cộng đồng vượt qua khổ đau, đạt được sự an lạc và trí tuệ. Đây là dạng bố thí cao quý nhất, vượt trên những giới hạn vật chất, lan tỏa giá trị vĩnh cửu. Một lời dạy đúng lúc có thể thay đổi cả cuộc đời một con người, và nhờ đó, bạn không chỉ cứu một người mà có thể cứu cả thế giới của họ. Bố thí pháp có công đức vô lượng vì giúp thay đổi nhận thức, giải thoát đau khổ và lan tỏa trí tuệ, từ bi. Đây không chỉ là sự giúp đỡ nhất thời, mà là món quà tinh thần lâu dài, dẫn đến sự an lạc và giác ngộ cho cả người cho và người nhận. Con cảm ơn quý khán thính giả đã nghe bài pháp này. Ngưỡng mong quý vị luôn thực hành bố thí pháp mọi nơi, để chúng sinh sớm ngày thành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.